Chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Plus One Mind thêm một dặm. Mình là Tuấn và hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu một hành trình mới cực kỳ thú vị. Này cũng content dữ, thấy máy quay tới là lắc. Hôm nay chúng ta sẽ xuôi theo dòng sông Nin để khám phá thành phố Luxor, cái nôi của lịch sử và văn hóa Ai Cập. Tại đây mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan hông lục của các vị vua, nếm ý nghĩ của những pharaoh quyền lực cùng với hai tiểu tác kiến trúc làm say đắm lòng người, đó là đền Luxor và đền Karnak. Hãy chuẩn bị tinh thần nhé, vì chuyến đi này hứa hẹn sẽ đầy bất ngờ và cảm xúc. Nó hình thành một cái nền văn minh. Hôm nay mình sẽ dùng bữa ăn sáng trên tàu với các món ăn theo kiểu Continental Breakfast. Ngoài ra thì còn có các món đặc trưng cho ẩm thực Ai Cập. Sau đó mình sẽ có khoảng thời gian trống để sinh hoạt trên du thuyền cho đến khi thuyền cập bến Luxor. Trên đường đi thì mình cũng sẽ đi qua một cái công trình khá là nổi tiếng, đó chính là kênh đào Esna. Trên đường đoàn du thuyền đi dọc trên sông Nin thì sẽ đi ngang qua cái kênh đào Esna. Thì đây là một trong những kênh đào rất là quan trọng của người Ai Cập. Khi gần đến kênh đào thì ở đây diễn ra các hoạt động buôn bán trên thuyền khá là thú vị từ các người dân địa phương. Họ sẽ chèo những chiếc thuyền nhỏ xíu áp sát vào các du thuyền lớn hơn đang xếp hàng chờ để qua kênh đào. Từ trên tàu, bạn có thể nhìn thấy cuộc sống hai bên bờ sông Nin. Một bên là các ngôi làng và thành thị, một bên là quang cảnh đồng quê xanh mướt. Ở đây rất là yên bình và làm cho mọi thứ cũng chậm lại theo thời gian. Kênh đào Esna được thiết kế với một hệ thống hiện đại, cho phép tàu thuyền vượt qua chênh lệch mặt nước từ 5 đến 10 mét từ đảo Esna. Quá trình vận hành cũng rất là độc đáo. Tàu thuyền đi vào kênh, nước được bơm vào hoặc là rút ra để nâng hoặc hạ tàu theo mực nước tương ứng của chiều bên kia. Đến khi mực nước ở tàu và bên ngoài cân bằng thì cổng sẽ mở ra cho tàu tiếp tục hành trình. Trước khi tiếp tục theo dõi video này thì các bạn hãy nhớ bấm like cho video và subscribe cho channel của mình. Tại vì theo thống kê có đến 98% các bạn đã quên mất việc bấm subscribe cho mình. Hãy ủng hộ cho channel này bằng cách là bấm nút subscribe. Đó là cái động lực để mình thực hiện cái chuyến đi và chia sẻ đến cho mọi người. Còn bây giờ thì mời mọi người tiếp tục theo dõi video này nha. Đến đầu giờ chiều thì tàu đã cập bến cảng Luxor và mọi người đi tham quan ngôi đền Luxor. Đây là một trong những ngôi đền quan trọng nhất của Ai Cập cổ đại. Nó được xây dựng vào thế kỷ 15 trước công nguyên dưới thời của pharaoh Amenhotep III. Thì tại ngôi đền này có những cái cột đá rất là cao và những ngôi tượng của vua Ramesses II. Đền thờ được xây dựng để tôn vinh thần Amun-Ra, vị thần mặt trời tối cao trong tôn giáo Ai Cập cổ. Đây cũng là nơi tổ chức các nghi lễ tôn giáo lớn, đặc biệt là lễ hội Obed, nhằm khẳng định quyền lực thiêng liêng của các pharaoh. Nhiều pharaoh sau này như Tutankhamun, Horemheb và nhất là Ramses II đã góp phần mở rộng đền. Ramses II đã để lại dấu ấn đậm nét với đại sân và cổng chính hoành tráng. Bên trong đền là không gian rộng lớn và những cột đá khổng lồ bao quanh. Đi dạo ở đây, bạn sẽ bắt gặp nhiều tượng Ramses II, trong đó có bức tượng màu bằng đá granite siêu ấn tượng. Khi ánh sáng vàng rực rỡ chiếu sáng các cột đá và phù điêu, đền Luxor trở nên rất huyền bí và đầy mê hoặc. Vợ của ông ấy là Mut và con của ông ấy là thần mặt trăng Khonsu. Đền này với đền Karnak đặc biệt là có một cái con đường nhân sư nó dài 3 km bao gồm hơn 300 con nhân sư và nối dài tới đền Karnak nhưng mà chưa khai quật xong. Đền Luxor không chỉ là một công trình kiến trúc vĩ đại mà còn là một biểu tượng thiêng liêng của lịch sử và văn hóa Ai Cập. Với mọi bước chân khám phá nơi đây, du khách như đang được quay ngược trở về thời gian để cảm nhận hơi thở của một nền văn minh huyền thoại bên bờ sông Nin. Màn đêm dần buông xuống thành phố Luxor, cũng là lúc mình quay trở về tàu để chuẩn bị cho bữa ăn tối. Và sau đó, một sự việc ngoài ý muốn của mình đã xảy ra vào lúc giờ đêm. Thì sau khi ăn tối xong mình và mọi người có lên bon tàu để mà ngắm cảnh hai bên sông. Thì tối hôm đó còn có các hoạt động ca múa và khiêu vũ. Đến khuya thì mình đi về phòng ngủ. Thì trong lúc mình ngủ mình nghe tiếng mọi người la hét ầm ĩ và có một tiếng động cực kỳ lớn đã đánh thức mình dậy. Thì trong phòng mình có một cái cửa sổ, nó là cửa sổ chứ nó cao từ trần xuống sàn luôn. Thì từ phía cánh cửa mình cảm nhận được một cái lực rất là mạnh nó tông thẳng vô, và bên ngoài mọi người tiếp tục chửi nhau bằng tiếng Ả Rập rất là ồn ào. Nhưng mà sau đó thì mọi việc nó yên ắng xuống và các thầy thủ đoạn người ta cũng chạy đến cái phòng của mình để mà người ta xem. Thì cuối cùng cái cánh cửa sổ nó đã hư hại nặng nề và gần như là nó bong luôn, và người ta phải đổi cho mình một cái phòng to hơn. Nhưng mà thiệt sự thì lúc đó nghĩ lại rất là sợ, tại vì mình trong đầu mình đã nghĩ đến cái cảnh giống như là trong phim Titanic vậy đó. Đặt chân lên Ai Cập, chạm tay vào những kiều quán nghìn năm, là như lạc vào dòng chảy miên man của thời gian đi ngược về quá khứ. Mọi tảng đá, mọi viên gạch nơi đây đều mang những câu chuyện về một nền văn minh vĩ đại và những chứng nhân lịch sử vượt qua thời gian và thử thách của tự nhiên. Mỗi bước đi trên vùng đất này khiến chúng ta như được kết nối với các câu chuyện của quá khứ. Ai Cập không chỉ là một điểm đến, một đất nước, mà còn là nơi lịch sử và hiện tại hòa quyện vào nhau trong từng hơi thở, từng khung cảnh.
Địa điểm tham quan đầu tiên của ngày hôm nay đó chính là thung lũng của các vị vua. Đây là nơi an nghỉ của các vị pharaoh, quyền lực trong thế giới Ai Cập cổ đại. Bắt đầu từ thế kỷ 16 trước công nguyên, trong triều đại Thutmose I, khi các pharaoh từ bỏ việc xây dựng kim tự tháp đồ sộ để chọn cách chôn cất bí mật trong các hầm mộ. Thung lũng được biết đến với sự phát hiện lăng mộ của vua Tutankhamun vào năm 1922 bởi nhà khảo cổ học Howard Carter. Đây là lăng mộ gần như nguyên vẹn duy nhất được tìm thấy, chứa hàng nghìn hiện vật quý giá. Nhiều lăng mộ khác đã bị cướp phá qua nhiều thế kỷ. Okay, guys, so listen to me here, please. You have the major tomb of the Valley of the Kings. Mình đi nào? Du khách cũng có thể tham quan một số lăng mộ được mở cửa. Vé vào cổng thì bạn sẽ được tham quan 3 lăng mộ tùy chọn. Tuy nhiên, có một số lăng mộ được bảo tồn cẩn thận và yêu cầu phải mua vé riêng, như là lăng mộ của Tutankhamun hoặc là của Seti I. Người Ai Cập cổ tin rằng lăng mộ không chỉ là nơi ăn nghỉ của các pharaoh mà còn là nơi thực hiện các nghi lễ để đảm bảo linh hồn vua có thể vượt qua thế giới bên kia và tái sinh trong vòng tay của các vị thần. Mình cũng có mua thêm vé để đi vào lăng của Seti I. Đây là một trong những lăng mộ lớn và được trang trí tinh xảo nhất, với hình ảnh và văn bản và các cuốn sách thiêng liêng như là cuốn sách của người chết, cuốn sách của cõi âm và cuốn sách của cánh cửa. Lăng mộ được tìm thấy vào năm 1817 bởi nhà khảo cổ học người Ý Giovanni Battista Bezzani. Đây là một trong những phát hiện quan trọng nhất tại thung lũng của các vị vua vào thế kỷ 19. Khi được mở ra, lăng mộ này đã gây kinh ngạc bởi độ sâu, kiến trúc tinh vi và các tác phẩm nghệ thuật sống động. Lăng mộ Seti I là lăng mộ dài nhất trong thung lũng các vị vua, kéo dài khoảng 137 m từ lối vào đến căn phòng trông cất chính. Nó gồm nhiều hành lang, phòng phụ và sảnh lớn được sắp xếp theo hình dạng uốn lượn để dẫn sâu vào trong lòng núi. Ở đây có một cái trang bờ luôn nè. Địa điểm tiếp theo đó chính là lăng mộ của nữ hoàng Hatshepsut. Đây là nữ pharaoh đầu tiên của Ai Cập. Thì lăng mộ của bà được xây dựng theo một cái lối kiến trúc theo bậc rất là độc đáo. Nằm gần quần thể thung lũng các vị vua, đó chính là đền Hatshepsut. Đền Hatshepsut được xây dựng để tưởng nhớ nữ pharaoh cùng tên, người đã trị vì Ai Cập trong gần 22 năm và được coi là một trong những nữ lãnh đạo vĩ đại nhất trong lịch sử. Đền được xây dựng theo kiểu bậc thang, 3 tầng nối nhau bằng các dốc lớn, hậu viện vào vách núi tự nhiên. Đền do Senenmut, kiến trúc sư tài ba của Hatshepsut thiết kế và thể hiện triết lý hài hòa giữa con người và thiên nhiên. Sau khi Hatshepsut qua đời, người kế vị của bà Ramses II đã ra lệnh phá hủy nhiều hình ảnh của bà để làm mờ đi ký ức về vị nữ pharaoh này. Tuy nhiên, nhiều phần của đền vẫn được bảo tồn. Đền Hatshepsut được khám phá vào thế kỷ 19 và hiện là một trong những điểm đến thu hút khách du lịch hàng đầu ở Ai Cập. Cái cổ của nó là dài, cao là 19 m. Và điểm đến tiếp theo trong hành trình tại Luxor đó là đền Karnak, nơi thờ cúng các vị thần Ai Cập. Đền Karnak thì trải dài trên diện tích hơn 100 hecta, tương đương với một thành phố lớn, bao gồm nhiều đền thờ, cột trụ, sân lễ, hồ nước và các bức tượng điêu khắc khổng lồ. Lối vào chính của đền được nối với đền Luxor thông qua một đại lộ dài khoảng 2.7 km. Hai bên là hàng tượng nhân sư có đầu cù, biểu tượng của thần Amun-Ra. Đại lộ này là nơi diễn ra các lễ hội tôn giáo long trọng, nổi bật nhất là lễ hội Opet mà mình có nhắc đến ở phần trong đền Luxor.
Điểm nổi bật nhất chính là đại sảnh Hypostyle do Pharaoh Set 1 và Ramses 2 xây dựng. Ở đây có 134 cột đá cao 20m được chạm khắc tinh xảo, đứng sừng sững như một khu rừng đá khổng lồ. Đi giữa đại sảnh, mình cảm giác nhỏ bé trước sự vĩ đại của kiến trúc này. Đền Karnak không chỉ là một công trình tôn giáo mà còn là biểu tượng của sức mạnh và sự sáng tạo của nền văn minh Ai Cập. Sau khi tham quan đền Karnak, mình có ghé thăm chợ Luxor. Đây là một trong những khu chợ sầm uất nhất trong thành phố. Ở đây, bạn có thể tìm thấy rất nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ, từ trang sức đến các loại gia vị và hàng hóa truyền thống của Ai Cập. Kết thúc buổi chiều, mình di chuyển ra sân bay và bay về Cairo, kết thúc hành trình tại Luxor. Sau khi đến Cairo, mình check-in tại khách sạn Intercontinental 5 sao. Đây là một trong những khách sạn sang trọng bậc nhất tại Cairo. Do còn có thêm một ngày nữa thì mình đã đến thăm thánh đường Muhammad Ali, hay còn được biết đến với tên là nhà thờ Alabaster. Đây là một trong những biểu tượng nổi bật của Cairo, được xây dựng vào thế kỷ 19 theo phong cách Ottoman. Thánh đường có mái vòm lớn và 4 tháp cao với bức tường được ốp đá Alabaster tạo nên vẻ đẹp lấp lánh. Nội thất của thánh đường được trang trí với các họa tiết trang trí tinh xảo và có các cửa sổ lớn để đón ánh sáng tự nhiên. Và trên đường ra sân bay thì mình có ghé tham quan chợ cổ ở Cairo. Đây là khu vực chợ cực lớn, bán đầy đủ các hàng thủ công mỹ nghệ và lưu niệm mang nét đặc trưng của Ai Cập. Ở đây của mình có cái cổng chợ được check-in siêu nổi tiếng. Vậy là chuyến đi khám phá Ai Cập cổ kính đã khép lại. Cảm ơn các bạn đã cùng mình hoàn thành thêm một cột mốc trong hành trình khám phá thế giới này. Hãy đón xem những video tiếp theo và đừng quên bấm like và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ hành trình thú vị nào nha. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye bye.